Book for Successful Life xin chào các bạn. Sau đây xin mời các bạn tiếp tục nghe phần 4, cũng là phần cuối cùng của cuốn sách Cuộc đời trẻ 99% phụ thuộc vào bố. Phần 4. Kỹ năng tài chính cần được bồi dưỡng từ nhỏ. 6 tuổi bắt đầu đi bản nước số đa. 11 tuổi bắt đầu kinh doanh mua cổ phiếu. 14 tuổi có thể mua ruộng đất để mở rộng kinh doanh. Càng ngày càng có nhiều người quan tâm tới Buffett. Vua đầu tư Buffett đã trở thành đối tượng được săn đón nhiều nhất thế giới. Kinh nghiệm đầu tư hồi nhỏ của ông cũng được rất nhiều người quan tâm. Buffett, tỷ phú người Mỹ đã lấy kinh nghiệm của mình để nói với chúng ta rằng kỹ năng tài chính cần được trang bị từ khi mới chỉ là những con búp bê. Để trẻ sớm nắm bắt được quyền tự chủ trong tài chính, các ông bố hãy lên kế hoạch bồi dưỡng cho trẻ ngay từ bây giờ và ứng dụng đầu tư trong chính cuộc sống hàng ngày của trẻ. Kỹ năng tài chính quan trọng hơn của cải. Một người đàn ông đã đem toàn bộ số tiền của mình chôn dưới một gốc cây to. Mỗi tuần lại đào lên đếm một lần. Một hôm, số tiền đó bỗng nhiên bị biến mất sạch. Người đàn ông hoảng hốt, kêu khóc thảm thiết và trách tên trộm là kẻ vô lương tâm. Người hàng xóm bên cạnh nghe thấy tiếng khóc liền chạy tới an ủi. Người đàn ông kể lại toàn bộ câu chuyện anh ta bị mất tiền. Anh hàng xóm ngạc nhiên hỏi lại, số tiền nhiều thế? Chẳng nhẽ từ trước đến nay ông chưa từng tiêu đến ư? Tôi không tiêu. Mỗi ngày tôi chỉ đem ra đếm rồi lại chôn giấu đi nếu không tiêu. Tại sao ông không dùng nó để kiếm thêm nhiều tiền hơn? Với tôi, số tiền đó là quá đủ rồi. Tôi không muốn lãng phí công sức đi kiếm tiền nữa. Vậy thì ông đừng khóc nữa. Nếu ông không tiêu tiền, cũng không muốn bỏ tiền ra đầu tư, thì số tiền đó đối với ông, có hay không cũng giống nhau cả thôi. Nói xong, người hàng xóm quay bước ra về. Tài chính luôn là một trong những tiêu chuẩn cân đo quan trọng nhất để đánh giá mức độ thành công của một người. Có lẽ, người thành công là người không nhất thiết phải có hàng vạn quý giá, nhưng nhất thiết cũng không phải khổ mỗi khi nhắc đến tiền. Cho nên, hiểu biết về tài chính, nắm bắt được kỹ năng lấy tiền đẻ ra tiền mới là điều quan trọng. Có câu nói rằng, bạn không nắm tài chính sẽ bỏ qua bạn. Giống như ai đó có nhiều của cải tiền bạc, nhưng lại không hiểu, không có chút kỹ năng tài chính nào. Làm của cải vật chất bị rơi vào trạng thái chết, thì coi như là không có. Vì thế, bồi dưỡng kỹ năng tài chính cho trẻ quan trọng hơn là đưa cho trẻ một đống tiền lớn. Rèn luyện năng lực tài chính mới là tài sản quan trọng nhất mà các ông bố nên để lại cho con. Cha mẹ đều có điểm chung, là nhận thức được trách nhiệm trong việc giáo dục con cái. Nhiều bậc phụ huynh luôn hy vọng con mình sớm được bồi dưỡng kiến thức tài chính, biết cách tiết kiệm và hạn chế chi tiêu, nhưng lại tuyệt đối không truyền dạy cho con bất kỳ kiến thức nào liên quan tới tài chính. Điều khác nhau chính là ở chỗ đó. Ở nhiều khu vực trên thế giới, họ coi việc giáo dục quan niệm tài chính cho trẻ là vô cùng quan trọng. Đó là việc bắt buộc phải làm của các ông bố. Ở Anh, việc mở tài khoản tiết kiệm cho con rất thịnh hành. 1/3 số trẻ em ở Anh đều gửi tiền tiêu vặt của mình vào tài khoản cá nhân. Trẻ từ 5 đến 7 tuổi học cách làm thế nào để có tiền và công dụng của đồng tiền. Trẻ từ 7 đến 11 tuổi được giáo dục cách tự quản lý tiền của mình. Trẻ từ 11 đến 14 tuổi đã học được chi tiêu và tiết kiệm chịu ảnh hưởng từ những nhân tố nào. Trẻ từ 14 đến 16 tuổi được dạy cách tính toán để tiết kiệm. Thậm chí còn được học cách sử dụng một loại tiền tệ. Ở Mỹ cũng vậy. Trẻ em biết độc lập tài chính từ rất sớm. Các em từ 13 tuổi đã bắt đầu đi làm thêm để kiếm tiền. Mỗi năm có khoảng 30 triệu đô la tiền thu nhập từ các công việc làm thêm của trẻ. Chúng thường mang những đồ dùng không sử dụng nữa trong gia đình đem ra bán đấu giá hoặc giao bán trên mạng. Hơn nữa còn học cách đầu tư cổ phiếu hoặc trái phiếu. Người Do Thái được tôn là những người giỏi nhất trên thế giới về biết cách làm ăn, biết cách giáo dục tài chính cho trẻ. Ở những độ tuổi khác nhau, trẻ được giáo dục các chương trình khác nhau. Người Do Thái ở khu vực Bắc Mỹ còn dùng cổ phiếu làm quà tặng cho trẻ ngay khi trẻ mới tròn 1 tuần tuổi. Phụ huynh ở Nhật Bản thường dạy con mình phải biết tiết kiệm tiền tiêu vặt và tiền mừng tuổi, không tùy tiện cho người khác vay mượn. Ngoài ra, cha mẹ luôn khuyến khích trẻ sống tự lập, chủ trương để trẻ tự quản lý số tiền tiêu vặt của mình. Đa số trẻ em ở Nhật đều đi làm thêm kiếm tiền mỗi khi không phải đi học. Người Do Thái có câu ngạn ngữ, tài sản có thể trở về số 0, còn kiến thức phải ngày càng mở rộng.
Dù cha mẹ có để lại cho con cái bao nhiêu tài sản, nhưng nếu không dạy cho trẻ những kỹ năng về tài chính, thì tài sản có nhiều đến đâu cũng có thể tan thành mây khói. Còn những kiến thức tài chính truyền dạy cho con thì không ai có thể lấy đi được. Đầu thế kỷ 20, người giàu nhất thế giới khi đó Rockefeller bắt đầu giáo dục tài chính cho các con của ông. Trong 5 bước cơ bản thì 3 bước định kỳ, phát tiền tiêu vặt, thống kê theo dõi chi tiêu và lập mục tiêu tài chính là quan trọng nhất. Do đó, khi bồi dưỡng kỹ năng tài chính cho trẻ, các ông bố có thể tham khảo theo phương pháp dưới đây. 1. Định kỳ phát tiền tiêu vặt, lúc mới bắt đầu có thể một tuần phát một lần. Đợi đến khi trẻ quen với việc này, sẽ kéo dài thời gian mỗi tháng phát một lần. 2. Bồi dưỡng quan niệm tiết kiệm, của cải do tích lũy mà có được. Tiết kiệm là cơ sở tài chính. Các ông bố hãy bắt đầu bằng cách mua hộp tiết kiệm, động viên trẻ bỏ tiền vào đó để dành dụm. 3. Mở tài khoản ngân hàng, hãy dẫn trẻ đến ngân hàng và lập tài khoản cá nhân để tăng lãi suất, khuyến khích trẻ học cách tiết kiệm. 4. Bồi dưỡng thói quen ghi chép theo dõi chi tiêu, khi trẻ có được một số tiền nhất định, dần dần dạy trẻ thói quen ghi chép lại chi tiêu. Việc làm này không những giúp trẻ hạn chế chi tiêu hoang phí, mà còn giúp cha mẹ qua đó nắm bắt được tình hình của con cái. Nếu có vấn đề gì sai sót, có thể điều chỉnh kịp thời. 5. Xác lập mục tiêu tài chính, xác lập cho trẻ có những mục tiêu tài chính để trẻ phấn đấu. Qua đó, giúp trẻ biết chi tiêu một cách khoa học. Điều này khiến trẻ vừa học cách tiết kiệm, vừa giúp tiền đẻ ra tiền. Bob là kỹ sư làm việc tại công ty Boeing. Từ năm 26 tuổi, anh đã bắt đầu trích 20% tiền lương mỗi tháng đầu tư vào các quỹ tương hỗ. Mặc dù rủi ro trong hình thức đầu tư này khá cao, nhưng lãi suất của nó lại rất hấp dẫn. Từ năm 1934 đến nay, trung bình lãi suất hàng năm là 13%. Đến năm 35 tuổi, Bob hùn vốn cùng người khác, hợp tác mở một cửa hàng liên doanh. Doanh thu cũng rất khả quan. Đến năm 40 tuổi, Bob muốn tính đến chuyện khác, nên rút toàn bộ số tiền ở quỹ tương hỗ, đầu tư vào quỹ chỉ số vốn cổ phần theo hình thức không quản lý. Lợi nhuận mỗi năm khoảng 10%. Bob lại dành 10% số tiền kiếm được gửi vào tài khoản tiết kiệm, vì lãi suất định kỳ của các ngân hàng ở Mỹ chỉ từ 3 đến 6%, thấp hơn so với các loại hình đầu tư khác. Hiện tại, Bob bắt đầu dành dụm 20% số tiền thu nhập, cộng với số tiền đầu tư trên, cũng được một khoản kha khá để chuẩn bị cho cuộc sống về hưu sau này. Người giàu cũng cần tài chính, người nghèo càng cần tài chính hơn. Cho nên, mỗi cá nhân cần phải bồi dưỡng được thói quen tài chính, làm tốt các kế hoạch tài chính. Tiêu một đồng cần phải chặt chẽ, tỉ mỉ và phát huy được tác dụng tối đa của nó. Sự tích góp của ngày hôm nay chính là nguồn vốn tạo dựng tương lai sau này. Vì thế, nhất định phải làm tốt vấn đề tài chính của hiện tại. Trong mục tiêu giáo dục con cái của các ông bố, kỹ năng tài chính không đơn giản là khả năng kiếm tiền, mà còn là cách nhìn nhận đúng đắn về tiền bạc. Hiện nay, kẻ ăn bám đã trở thành vấn đề phổ biến của xã hội. Ngày càng có nhiều thanh niên, dù tuổi đã ngoài 30 nhưng vẫn chưa độc lập về tài chính, sống dựa dẫm vào bố mẹ. Người Trung Quốc có câu, đời cha vất vả, đời con hưởng thụ, đời cháu ra đường đi ăn mày. Cũng với vấn đề già hóa dân số hiện nay, thì trọng trách gánh vác nền kinh tế tương lai của lớp thiếu nhi sau này sẽ vất vả hơn rất nhiều so với thế hệ thanh niên bây giờ. Nếu muốn con cái không trở thành những kẻ bất tài, không suốt ngày phải sầu não vì tiền bạc, thì ngay bây giờ, hãy bồi dưỡng cho trẻ những kỹ năng tài chính, thông qua các kế hoạch trong cuộc sống và chi tiêu hàng ngày, để cuộc đời con cháu chúng ta trở nên tốt đẹp hơn, có tương lai rực rỡ hơn. Hãy chỉ cho trẻ làm thế nào để tạo ra của cải, để trẻ học được các nguyên tắc tài chính sống còn trong xã hội, theo đuổi sự nghiệp chân chính và tận hưởng một cuộc sống sung túc, hạnh phúc, lành mạnh. Bạn không nắm tài chính sẽ bỏ qua bạn. Tài sản có thể trở về không, còn kiến thức phải ngày càng mở rộng. Bắt đầu bồi dưỡng kỹ năng tài chính cho trẻ từ khi còn nhỏ. Kỹ năng tài chính là khởi đầu cho một cuộc sống hạnh phúc. Không được hài lòng với thực tại. Vào một ngày đẹp trời đầy nắng và gió, một người đàn ông giàu có ra biển đi dạo.
Ông muốn chụp lại phong cảnh thiên nhiên đẹp đẽ này và lấy máy ảnh ra chụp. Tiếng máy chụp ảnh vô tình đánh thức giấc ngủ trưa của một ngư dân. Ông ta phàn nàn người đàn ông giàu có đã phá vỡ thời gian nghỉ ngơi của mình. Người đàn ông giàu có nói, hôm nay đẹp trời như vậy, rất thích hợp để ra khơi. Tại sao anh lại nằm đây ngủ? Người ngư dân đáp, chỉ tiêu của tôi mỗi ngày đánh 20 cân cá. Bình thường phải thả lưới 5 lần. Nhưng hôm nay tốt ngày. Tôi thả lưới có 2 lần là đạt chỉ phiều rồi. Không còn việc gì thì ngủ một giấc. Tại sao không nhân cơ hội này mà đánh bắt thêm nhiều cá hơn nữa? Người đàn ông giàu có hỏi. Để làm gì? Người ngư dân hỏi lại. Người đàn ông giàu có đắc ý trả lời, làm như vậy. Chẳng bao lâu anh sẽ mua được một chiếc thuyền lớn. Để làm gì? Để anh có thể thuê thêm người ra biển đánh bắt được nhiều cá hơn. Sau đó thì sao? Sau đó anh có thể mở một xưởng cá lớn. Rồi sau đó, anh sẽ mua được nhiều thuyền hơn, bắt được nhiều cá hơn. Số cá anh làm ra có thể mang đi bán khắp thế giới. Sau đó để làm gì? Anh sẽ trở thành một ông chủ lớn, không cần ra khơi đi đánh cá nữa. Vậy lúc đó tôi làm gì? Anh có thể nằm dài trên bãi biển ngắm cảnh và ngủ thoải mái. Người ngư dân hỏi tiếp, vậy hiện tại không phải tôi đang nằm trên bãi biển ngắm cảnh và ngủ một giấc sao? Chuyên gia tâm lý xã hội nổi tiếng người Mỹ, Maslow từng nói rằng, nếu tâm lý thay đổi, thái độ của bạn sẽ thay đổi. Khi thái độ thay đổi, thói quen cũng sẽ thay đổi theo. Khi thói quen thay đổi, tính cách của bạn sẽ thay đổi. Tính cách thay đổi, cuộc sống của bạn cũng sẽ đổi thay. Nếu con cái chúng ta chỉ là những đứa trẻ biết an phận, ý chí phấn đấu trong con người trẻ sẽ dần dần mất đi. Hãy nhìn vào những người thành đạt. Đa số họ đều là những người không bao giờ hài lòng với những gì mình có. Chính đặc điểm đó đã giúp họ trở thành những con người thành công. Câu chuyện về người ngư dân ở trên, chắc hẳn rất nhiều người đã biết. Khi nhìn sâu vào vấn đề, bạn sẽ thấy tất cả những gì mà người ngư dân có chỉ là một giấc ngủ trưa ngắn ngủi và hiếm hoi. Cùng là nằm ngắm cảnh trên bãi biển, nhưng cuộc sống trong câu chuyện của người đàn ông giàu có nọ lại sung sướng và đầy đủ vật chất hơn nhiều. Nếu con chúng ta là những người giống anh ngư dân trong câu chuyện kia, chỉ biết hài lòng với những lợi ích trước mắt, thì xã hội không thể tiến bộ, nền kinh tế sẽ không phát triển được như bây giờ. Cho nên, khi bạn kể cho con nghe câu chuyện trên, hãy thử hỏi trẻ rằng con muốn thành người đàn ông giàu có hay là một ngư dân. Công ty Wendy International có khoảng 4.300 cửa hàng ăn nhanh trên toàn thế giới. Người sáng lập ra công ty, đồng thời là giám đốc kinh doanh David Thomas là ví dụ điển hình cho mẫu người nói không với hiện tại. Năm 12 tuổi, David Thomas cùng gia đình chuyển đến Knoxville ở Tennessee, miền Nam nước Mỹ. Để kiếm được việc làm, David đã phải nói dối rằng mình đủ 16 tuổi để được chấp nhận vào làm người phục vụ bàn tại một quán ăn. Mỗi giờ làm được trả 25 xu. Ông chủ nhà hàng nơi David làm thuê Frank và người anh họ hàng của mình, George Rudis đều là người Hy Lạp di cư sang. Khi mới đến Ali, họ đã từng phải đi rửa bát vào bàn xúc xích. Nhưng Frank là người rất kiên cường. Ông luôn tự đặt ra những mục tiêu rất cao. Từ trước đến nay, ông chưa từng bỏ tiền ra thuê người đến làm việc cho mình. Người không bao giờ hài lòng với thực tại mới có ý chí quyết tâm phấn đấu. Ông chủ Frank từng nói với David, cậu nhóc, nếu cậu nỗ lực làm việc, tôi sẽ thuê cậu. Còn ngược lại, cậu sẽ không bao giờ được làm việc cho tôi. Sự nỗ lực mà ông chủ nói đến ở đây, bao gồm cả sự chăm chỉ làm việc, thái độ lễ phép, nghiêm túc. Vào thời điểm đó, tiền thưởng thông thường là 10 xu. Nhưng nếu mang đồ ăn sớm cho khách và phục vụ chu đáo, thì sẽ được 25 xu. David ghi nhớ lại số vị khách mà mình phục vụ trong một tối. Kết quả là nhớ được gần 100 khách hàng. Nhờ vào công việc đầu tiên, David Thomas đã biết được một điều. Chỉ cần mình nỗ lực làm việc và quyết tâm phấn đấu hết mình, không bao giờ cho phép hài lòng với bản thân, thì nhất định sẽ thành công. Thế giới này thuộc về những người dám theo đuổi ước mơ, và người thành công đều là những người như vậy, biết theo đuổi giấc mơ của bản thân. Vì vậy, muốn bồi dưỡng tốt cho trẻ những quan niệm tài chính, đầu tiên,
Phải dạy trẻ theo đuổi những giấc mơ tài chính lành mạnh. Khi trẻ có được khát khao và mơ ước, sẽ dần dần hình thành trong trẻ một ý chí phấn đấu vươn lên. Với động lực như vậy, trẻ sẽ có một tâm trạng vững vàng để bắt đầu từng bước thực hiện giấc mơ của mình, cởi bỏ những khát vọng tầm thường. Tuy nhiên, có ông bố lại cho rằng điều kiện gia đình không tốt, muốn để trẻ theo đuổi những cái gọi là giấc mộng tài chính. Nói thì dễ nhưng thật khó thực hiện. An phận với những thứ mình có trong đời sống bình thường. Không nên tranh đấu làm gì. Rất nhiều người muốn thay đổi số phận của bản thân, luôn hy vọng thế hệ sau này có thể thoát khỏi hoàn cảnh khó khăn hiện tại. Đúng vậy, đại đa số các gia đình hiện nay đều nằm ở mức bình dân. Tình hình tài chính không khả quan. Tuy nhiên, rất nhiều người thành công lại xuất thân từ những gia đình bình dân như vậy. Mặc dù gia cảnh không có điều kiện, nhưng vì họ luôn có trong mình ý chí tiến lên, nên đã nỗ lực không ngừng. Cuối cùng đạt được thành tựu đang được ngưỡng mộ, tạo được chỗ đứng trong xã hội và có số tài sản cách xa người khác. Thành công lớn hay nhỏ của một cá nhân quyết định bởi thời độ nỗ lực cố gắng của họ. Trong việc giáo dục quan niệm tài chính cho trẻ, cũng cần tới điều đó. Giống như Joan of Arc, nữ anh hùng người Pháp đã từng nói tất cả sự thắng bại trong chiến đấu, ta có thể nhìn thấy rõ trước tiền, bắt đầu từ trong thâm tâm mình. Cho nên, các ông bố cần dạy trẻ không được có cảm giác bình thản, hài lòng, thoải mái với cuộc sống hiện tại. Cần tìm ra phương pháp giáo dục tài chính phù hợp để thúc đẩy trẻ nỗ lực cố gắng vượt lên hoàn cảnh. Không bằng lòng IVO Berinip LOT men núp con với gì mình có. Tục ngữ có câu, chưa mưa đã lo, mới có hạnh phúc cả đời. Những người muốn thoát khỏi hoàn cảnh khó khăn, phải biết phá vỡ sự hài lòng với thực tại, tích cực phấn đấu cho tương lai. Trong lĩnh vực quản lý tài chính cũng vậy. Bất kể là quá khứ hay hiện tại, những ai biết suy nghĩ sâu xa và có tầm nhìn bao quát, sẽ có được những kết quả tốt. Chính vì thế, mà tại sao có những người ngày càng giàu? Ngược lại, có người kiếm cả đời cũng chẳng đủ ăn. Phải chăng? Điều này liên quan đến vấn đề có hay không có cảm giác không hài lòng với thực tại nói trên. Một người gọi là giàu có, không nằm ở việc có bao nhiêu tiền bạc của cải, mà ở chỗ, với số vốn tích lũy như vậy, anh ta có thể mở rộng nhiều hơn nữa không? Học cách quản lý tài chính một cách bài bản có khoa học, luôn nỗ lực vươn lên và không bằng lòng với hiện tại. Điều này sẽ giúp trẻ thực hiện giấc mộng giàu có trong tương lai. Quan niệm sống quyết định số tài sản trong cuộc đời. Sự nghèo khổ hoàn toàn có thể thay đổi được. Tiền nhiều đến mấy cũng có thể mất hết. Nỗ lực phấn đấu mới nhận được những thành quả xứng đáng. Bắt đầu cự tuyệt thói quen chi tiêu hoang phí. Trong khu rừng nọ, có một gia đình gồm 3 chú gấu. Một hôm, vào bữa ăn trưa, gấu bố với vẻ mặt nghiêm túc nói với gấu con trai, ta có một tin buồn phải nói với con. Gấu con dùng bữa, hỏi lại gấu bố, bố ơi, tin buồn gì thế ạ? Gấu bố nói, mấy hôm nay bố có vào rừng kiếm thức ăn. Mặc dù chẳng kiếm được gì, nhưng bố phát hiện ra một thứ rất có giá trị. Xung quanh chúng ta bây giờ chẳng còn gì ăn được, và đó là nguồn thức ăn dễ kiếm nhất. Chúng có thể không ngon lắm, ăn cũng khá tốn sức. Tuy nhiên, trong thời khắc quan trọng này, lại là thứ duy nhất có thể giúp gia đình mình sống. Đó là vỏ cây. Gấu con vừa nghe xong, liền òa khóc, bố nói gì cơ? Bây giờ nhà chúng ta đã không còn gì để ăn sao? Gấu bố không biết phải làm gì để an ủi gấu con. Đủ rồi. Gấu mẹ ngồi bên cạnh lên tiếng. Con yêu. Con đừng lo. Chúng ta vẫn còn cái ăn mỡ. Có thật không? Cả hai bố con nhà gấu vui mừng như vừa được cứu sống. Gấu mẹ nói với gấu bố, em vốn đã biết từ xưa đến nay anh không bao giờ chịu nhìn xa, lên kế hoạch tích lũy và để dành cho lúc khó khăn. Ngày nào cũng chỉ ăn và ngủ. Chỉ đến khi đói bụng mới chịu nghĩ xem phải làm gì. Có lo sợ thì cũng đã muộn rồi. Nói xong, gấu mẹ mở cửa hầm. Bên trong hầm chứa đầy các loại lương thực. Nào là lúa mì, ngô, tôm cả. Đủ để cả nhà ăn trong một năm. Tại sao anh không biết đến kho lương thực này? Gấu bố thắc mắc. Nếu nói cho anh biết, thì chỗ lương thực này cũng dần dần mà hết sớm. Những thứ này là do em dành dụm, tích lũy từ những lần kiếm ăn trước.
để dành cho nhà ta trong mùa đông. Gấu mẹ trả lời. Tài sản không phải là những thứ cần là đến, muốn là được. Gia đình chúng ta cũng không phải là ngân hàng. Vì thế, phương pháp duy nhất để có được tài sản chính là nhờ vào sự tích lũy của cải một cách có kế hoạch, không được chi tiêu lung tung. Nếu không, cuối cùng cũng sẽ giống với trường hợp của gấu bố trong câu chuyện trên, bị rơi vào hoàn cảnh khó khăn. Nhiều người rất biết cách kiếm tiền, nhưng lại không biết cách tích lũy. Cứ có là tiêu hết sạch, kiểu như biết làm thì cũng biết tiêu. Ở thành thị, không ít người ở trong tình trạng chưa hết tháng đã tiêu hết tiền, đến khi gặp phải biến cố về tài chính, không tìm ra cách nào để xoay sở. Ngoài ra, có những người giỏi làm kinh tế, nhưng lại không hiểu cách quản lý tài chính sao cho khoa học, tự đẩy mình vào tình cảnh khó khăn, nên không thể trở nên giàu có. Kiến thức tài chính của những người này đều rất mơ hồ, thể hiện rõ năng lực tài chính yếu kém. Những người có kiến thức tài chính vững vàng, hay những doanh nhân thành đạt, khi tính toán làm tài chính đều có kế hoạch cụ thể và từng bước đi rất rõ ràng. Cho nên, họ tạo ra được nhiều của cải vật chất cho cá nhân. Từ đó, nâng cao được chất lượng cuộc sống của chính mình. Còn đối với những người chi tiêu quá mức, chỉ khi nào cự tuyệt được thói quen tiêu xài lung tung, cắt giảm chi phí, mới có thể phát huy hiệu quả tối đa số tiền trong tay, góp phần xây dựng cuộc sống sung túc hơn. Minh Hiếu đã bắt đầu vào học tiểu học. Giờ nghỉ trưa, khi thấy hầu hết các bạn học khác đều lấy tiền cha mẹ cho để mua đồ ăn vặt, thì cậu bé lại thấy rất khó chịu. Đó là bởi mẹ đã chuẩn bị cho cậu bé đầy đủ đồ ăn và nước uống mang đến trường. Thấy các bạn đi mua những thứ đồ mình yêu thích, trong lòng Minh Hiếu cũng có chút thèm muốn được như vậy. Tuy nhiên, cậu bé vẫn luôn tự nhủ lòng rằng, để mua được món đồ chơi Disney mà mình mong đợi, nhất định phải kiềm chế, không được chi tiêu lung tung. Nếu không cha mẹ sẽ không cho tiền để mua món đồ chơi đó. Ở bất cứ độ tuổi nào, trẻ cũng có thể xuất hiện thói quen không tốt. Đây chính là nguyên nhân dẫn đến việc chi tiêu mù quáng. Chẳng hạn như tâm lý so sánh của trẻ. Ở trường, nếu trông thấy bạn khác có đôi giày hàng hiệu, thì chắc chắn trong lòng cũng muốn có một đôi như vậy, và tự cho rằng như thế mới không bị lạc lõng, không bị bạn khác coi thường. Chính kiểu tâm lý so sánh này đã dẫn đến những khoản chi tiêu không cần thiết, tạo ra một vấn đề lớn đối với việc quản lý tài chính ở trẻ. Chịu ảnh hưởng từ môi trường xã hội. Trong quá trình trẻ giao lưu kết bạn với người khác, sẽ xuất hiện nhiều khoản chi tiêu không mong muốn. Nhất là khi bọn trẻ muốn thể hiện, muốn ra vẻ trước mặt các bạn khác. Lúc nào trẻ cũng muốn bỏ tiền chiêu đãi bạn bè, nhằm bày tỏ thành ý và sự phóng khoáng của mình. Khi trong đầu trẻ xuất hiện kiểu suy nghĩ lệch lạc về mối quan hệ giữa tình cảm và tiền bạc, thì chúng sẽ dần hình thành thói quen tiêu xài phung phí và mù quáng. Cho dù là giáo dục kiến thức tài chính hiện tại, giáo dục kỹ năng tài chính trong tương lai, hay học cách chi tiêu hợp lý, thì cự tuyệt tất cả các hình thức tiêu xài hoang phí đều là những vấn đề cần thiết mà các ông bố phải giáo dục trong khi dạy con. Ngoài việc lấy bản thân mình làm gương, các ông bố còn phải đưa ra những phương pháp cụ thể, tránh để trẻ hình thành thói quen chi tiêu tùy tiện. Sau khi về hưu, vợ chồng ông bà Jack sống trong một khu đô thị cao cấp tại Los Angeles. Họ sở hữu một căn biệt thự trị giá 1,2 triệu đô la, một chiếc xe bình thường, một khối tài sản lớn vài triệu đô la. Mặc dù vậy, họ vẫn rất tiết kiệm, chú ý đến từng đồng tiền bỏ ra. Bà Jack nói rằng, chồng tôi và tôi đều lập nghiệp từ hai bàn tay trắng, nên hiểu rất rõ giá trị từng đồng tiền mình có được. Vì thế, nên chúng tôi rất cẩn thận khi tiêu tiền của mình. Ngoài căn biệt thự đẹp ra, ông bà Jack còn thừa khả năng để mua chiếc xe đắt tiền và mặc quần áo hàng hiệu. Nhưng đó lại không phải là phong cách của họ. Họ vẫn đi một chiếc xe rất bình thường, thậm chí có thể nói là lỗi thời. Ông bà quan niệm xe và nhà không giống nhau, vì xe là sản phẩm thuộc hàng phiêu dùng. Một khi đã mua là sẽ mất đi toàn bộ hoặc phần lớn giá trị ban đầu của nó. Ngoài ra, bà Jack từ xưa đến nay không bao giờ tiêu quá nhiều tiền vào chuyện ăn mặc. Giống như tất cả mọi người, bà cũng thích diện quần áo đẹp có chất lượng tốt. Tuy nhiên, bà đã chọn cách mua quần áo của những nhãn hàng nổi tiếng khi nó được giảm giá. Với những bộ quần áo không mặc vừa, bà sẽ nhờ người sửa giúp. Chính nhờ điều này mà bà Jack vẫn khoác trên mình những bộ cánh sang trọng,
lại tiết kiệm được không ít tiền. Quan niệm về cách chi tiêu đúng đắn là một trong những nội dung quan trọng cho trẻ khi học cách quản lý tài chính. Đầu tiên, đối với những trẻ còn nhỏ, phải để trẻ học cách quản lý tiền mặt. Ví dụ như khi đi mua sắm, có thể cho trẻ một số tiền nhất định, để trẻ tự do mua những gì mình thích trong phạm vi số tiền đó. Do số tiền có hạn, nên lúc này, chắc chắn trẻ sẽ không thể mua sắm linh tinh được. Do vậy, phải tự đưa ra lựa chọn giữa cái cần mua và cái chưa cần mua. Đối với trẻ lớn hơn một chút, phải dạy cách so sánh và tính toán kỹ lưỡng trước khi chọn lựa. Chẳng hạn như cũng là nhà hàng ăn nhanh KFC, nhưng nên chú ý tới các tờ rơi, biển quảng cáo, xem ở đâu có giảm giá hay ưu đãi khuyến mại. Khi mua đồ dùng học tập, hãy xem xét một vài cửa hàng, xem ở đâu rẻ hơn. Ngoài ra, có thể hướng dẫn trẻ cách trả giá hay hình thức mua tập thể. Như vậy sẽ tiết kiệm được mấy đồng. Thông qua cách làm như vậy, sẽ giúp trẻ USD PRUDENEUP tránh tối đa thói tiêu xài hoang phí. Hơn nữa, nếu cho trẻ mang tiền trong người, cha mẹ nên có một hợp đồng thỏa thuận. Mỗi tuần cho một khoản tiền là cố định. Dù trẻ có tiêu hết, bố mẹ cũng nhất quyết không phá hợp đồng mà cho thêm tiền. Sau này, bố mẹ kéo dài thời gian thành 1 tháng cho tiền một lần để bồi dưỡng cho trẻ thói quen chi tiêu có kế hoạch. Không ít người trong số chúng ta biết đến cụm từ chủ nghĩa keo kiệt, có nghĩa là dùng số tiền ít nhất để đạt kết quả lớn nhất. Có lẽ, các ông bố nên bắt đầu rèn cho con thói quen cự tuyệt với thói chi tiêu phung phí. Hãy thử làm người keo kiệt một thời gian. Chắc chắn, hiệu quả thu được sẽ là rất tốt. Chi tiêu hoang phí gây ra rủi ro tài chính. Không chỉ tiêu hoang phí khác với không chi tiêu. Không so sánh. Không sĩ diện. Cắt giảm chi phí. Cố gắng phát huy tác dụng tối đa của đồng tiền. Sử dụng tiền tiêu vặt một cách tốt nhất. Một hôm, anh Trung tan ca làm về nhà. Vừa bỏ đồ ngồi xuống ghế sofa, cậu con trai đã liền chạy lại và chìa tay ra. Bố ơi, cho con 5.000 đồng. Con cần tiền làm gì? Anh Trung hỏi lại. Để sau này con mua đồ. Sau này mua đồ. Nếu vậy thì để bố cho cũng không muộn. Còn nữa, không phải ở trường thầy cô giáo đã dặn các con rồi sao? Trẻ con không nên cầm tiền. Nhưng, Minh Tân và Đức Quang đều có tiền tiêu vặt. Minh Tân có 5.000 đồng. Đức Quang có 100.000 đồng. Con à, bây giờ con vẫn còn nhỏ. Không cần đến tiền. Nếu con muốn mua thì gì cứ nói. Bố mẹ sẽ mua cho con. Nếu đưa tiền cho con, chẳng may bị mất thì làm thế nào? Nghe bố nói xong, con trai biết rằng không thể xin được tiền. Đành thở dài và bỏ vào trong nhà, lấy sách vở ra làm bài tập. Khi đến một độ tuổi nhất định, tất cả trẻ em đều có quyền lợi được sử dụng tiền. Nhiều triết gia cũng nói rằng, khi còn nhỏ, nếu trẻ tỏ ra quá keo kiệt trong vấn đề tiền bạc, thì đến lúc lớn, tính cách này sẽ có thể trở nên rất tồi tệ. Khi trẻ trưởng thành, những vấn đề cần lo lắng bận tâm ngày cũng nhiều. Hôm nay cần tiền mua cái này, mai cần tiền mua cái khác. Không mua không được. Việc cho hay không cho trẻ tiền tiêu vặt trở thành vấn đề, khiến các bậc phụ huynh cảm thấy phiền lòng. Ở một độ tuổi nhất định, tiền tiêu vặt nghiễm nhiên trở thành một nhu cầu, giúp trẻ chi trả những khoản chi tiêu như đồ ăn, đồ dùng học tập, quà sinh nhật tặng bạn bè. Đại đa số trẻ đều cho rằng, nhu cầu về tiền tiêu vặt hay khoản trợ cấp từ cha mẹ là điều bắt buộc. Thời điểm trẻ ý thức được việc cần có một khoản tiền của riêng mình là lúc trẻ bắt đầu có khả năng tự sắp xếp cuộc sống ở mức độ nhỏ và muốn tự mình quản lý các khoản chi tiêu cá nhân. Nhưng muốn để trẻ học được cách sử dụng tiền, trước hết cần cho trẻ một khoản tiền nhỏ. Sử dụng tiền tiêu vặt sẽ giúp trẻ nhận ra ý nghĩa của đồng tiền, bồi dưỡng quan niệm về kinh tế, huấn luyện cho trẻ cách tiết kiệm. Cho nên, rất nhiều người gọi tiền tiêu vặt là quỹ đầu tư cho trẻ học tài chính. Ở Mỹ, việc chi tiêu của con cái không phải do bố mẹ sắp xếp. Trẻ từ nhỏ đã có ý thức tự quản lý tiền bạc, tự quản lý tiền tiêu vặt cá nhân. Cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội, chất lượng cuộc sống không ngừng nâng cao. Tiền tiêu vặt của trẻ ở quốc gia này ngày càng nhiều, lên đến vài chục đô la.
có khi là hàng trăm đô la. Vậy số tiền đó từ đâu mà có? Bọn trẻ đã sử dụng và chi tiêu khoản đó như thế nào? Molly Cararolo là học sinh lớp 4, đã bày tỏ với các bạn học khác rằng mỗi lần làm việc nhà, bố mẹ trả tớ tiền. Tớ liền đem cất số tiền đó vào trong hộp tiết kiệm. Đến lúc nào cần, sẽ lấy số tiền đó mua những gì mà mình thích. Vì đó là tiền của tớ mà. Một bé trai khác 11 tuổi tên Kết cũng nói như vậy. Mỗi lần giúp đỡ bố mẹ nhổ cỏ, cậu bé lại được nhận khoản thù lao là 7 đô la. Vì nhổ cỏ là một công việc khá tốn sức lực, cậu bé nói vậy. Giáo sư Yamamoto của trường đại học Mebashikyo Aigakuin, Nhật Bản cho rằng tiền tiêu vặt của trẻ là một công cụ mỗi giới văn hóa, chiếm vị trí quan trọng trong đời sống. Trẻ sẽ tạo lập cuộc sống cá nhân của mình thông qua việc sử dụng tiền tiêu vặt. Ở Nhật Bản, cha mẹ khống chế tiền tiêu vặt của trẻ bằng 2 cách. Một là định kỳ cho trẻ một khoản tiền cố định, để trẻ tự sắp xếp chi tiêu. Hai là căn cứ vào nhu cầu và nguyện vọng của trẻ để cung cấp. Mỗi một lần đưa tiền sẽ cùng trẻ bàn bạc để đi đến sự thống nhất. Ở Mỹ, các bậc cha mẹ đều tuân thủ nguyên tắc dạy trẻ học tài chính từ tiền tiêu vặt, coi số tiền tiêu vặt như công cụ giáo dục quan trọng để dạy trẻ tiêu tiền thế nào, tiết kiệm ra sao. Cha mẹ chỉ thông qua quan sát, điều tra để đưa cho con một khoản tiền tiêu vặt thích hợp. Còn việc sử dụng chúng thế nào hoàn toàn do trẻ tự quyết định. Nếu trẻ chi tiêu bất hợp lý dẫn đến sai lầm, cha mẹ không nên giúp trẻ giải quyết một cách dễ dàng. Có như vậy, trẻ mới hiểu được hậu quả nghiêm trọng do việc chi tiêu bừa bãi gây ra. Từ đó có trách nhiệm của bản thân đối với khoản chi tiêu cá nhân. BRNDE. Để giúp trẻ chuẩn bị tốt cho cuộc sống tương lai, một số gia đình ở Mỹ còn áp dụng hình thức để trẻ chi trả một phần sinh hoạt phí trong nhà như tiền điện thoại, tiền xe. Sau khi trẻ hình thành được thói quen, cha mẹ sẽ mở cuốn sổ theo dõi chi tiêu, nói cho trẻ biết các khoản cần tiêu, giúp trẻ hiểu về cách nắm bắt tài chính trong gia đình. Anh Thành là giảng viên của một trường đại học. Anh có một cậu con trai năm nay 7 tuổi. Ngay từ khi cậu bé 6 tuổi, anh đã bắt đầu cho cậu bé tiền tiêu vặt. Tiêu chuẩn cung cấp tiền tiêu vặt của anh là trẻ bao nhiêu tuổi, mỗi tuần sẽ được bấy nhiêu nghìn. Do vậy, hiện tại, mỗi tuần cậu bé sẽ được bố cho 7.000 tiền tiêu vặt. Sau khi nhận được tiền, cậu bé sẽ lấy 1/3 số tiền bỏ vào hộp tiết kiệm có tên Tích Tiểu Thành Đại mua đồ lớn. Phần còn lại muốn tiêu thế nào cũng được. Anh Thành nói rằng, anh không sợ dẫn con đi đến các cửa hàng hay trung tâm mua sắm. Mỗi lần bọn trẻ trông thấy đồ đẹp và đòi mua, anh sẽ nói, con muốn mua cũng được, nhưng hãy mua bằng tiền của con. Thế là cậu bé đành từ bỏ ý định. Thấy con trai đã dần biết cách quản lý tiền tiêu vặt, hiểu được giá trị việc chi tiêu, biết quý trọng những thứ mua bằng chính tiền của mình, anh Thành tỏ ra rất vừa ý, an tâm và trao lại quyền quản lý tiền tiêu vặt cho con trai mình. Trẻ được 5 đến 6 tuổi, đã có thể đọc rõ và phân biệt các loại tiền, biết các phép tính toán cộng trừ đơn giản, hiểu được mối liên hệ giữa tiền với đồ vật khi mua sắm. Đó chính là lúc trẻ cần có tiền tiêu vặt. Ngoài ra, khi trẻ bước vào tiểu học, nên bắt đầu cho trẻ tiền tiêu vặt. Bởi thời điểm này, trí tuệ của trẻ phát triển khá mạnh, mà nhu cầu chi tiêu cũng gia tăng. Các ông bố có thể dựa vào tình hình cụ thể của gia đình để cho trẻ số tiền tiêu vặt hợp lý. Có ông bố cho rằng mình thực hiện theo cách 10.000 đồng một tuổi cho một tuần. Có nghĩa là trẻ 5 tuổi mỗi tuần sẽ được 50.000 tiền tiêu vặt. Người khác lại cho rằng, đối với một đứa trẻ 5 tuổi, mỗi tuần cho 50.000 là quá nhiều. Còn đối với trẻ 15 tuổi, mỗi tuần cho 150.000 lại là quá ít. Do vậy, việc quyết định cụ thể khoản tiêu vặt của trẻ là một vấn đề khá khó khăn. Nếu cho quá ít sẽ không đủ để trẻ học cách quản lý tài chính. Ngược lại, nếu đưa quá nhiều, cha mẹ sẽ lo sợ trẻ chi tiêu lung tung. Cho nên, định mức về khoản tiền tiêu vặt cần dựa vào 3 yếu tố sau để quyết định. Thứ nhất là tình trạng phát triển của trẻ. Thứ hai là khả năng tài chính của gia đình. Và thứ ba là mục đích sử dụng. Ngoài ra, cha mẹ cần đối chiếu mức độ trung bình tiền tiêu vặt của trẻ với bạn bè xung quanh, kết hợp với việc quan sát tình hình chi tiêu của con cái, rồi mới quyết định cho trẻ bao nhiêu tiền tiêu vặt là vừa đủ. Tốt nhất, bố mẹ nên cho trẻ tiền tiêu vặt cố định về số lượng và ấn định thời gian. Đối với trẻ, cho bao nhiêu chúng vẫn luôn cảm thấy là ít. Vậy,
có nên tăng số tiền tiêu vặt không? Và tăng khi nào? Lý do tăng là gì? Cha mẹ tốt nhất không nên căn cứ vào việc tăng số tuổi để cho trẻ thêm tiền tiêu vặt, vì hai điều này hoàn toàn không có mối liên quan nào. Nếu chỉ căn cứ vào số tuổi để tăng, thì khi lên trung học, trẻ sẽ chẳng mua được đồ dùng gì. Tăng tiền tiêu vặt cho trẻ phải để trẻ cân bằng được khoản thu chi trong cuộc sống. Dạy trẻ học được cách giải quyết mâu thuẫn giữa thu nhập và nhu cầu cá nhân. Khi trẻ mong muốn bố mẹ cho thêm tiền tiêu vặt, đầu tiên phải để trẻ liệt kê mục đích sử dụng tiền bạc. Bố mẹ xem xét tình hình, sau đó mới quyết định xem có nên cho thêm hay không. Tất nhiên, khi cần thiết, bố mẹ có thể cho trẻ vay tiền. Hãy nhân cơ hội này để dạy trẻ kiến thức về vay mượn tiền bạc. Đây cũng là một trong những phương pháp không thể thiếu trong giáo dục tài chính. Tác giả kiêm biên tập tạp chí tài chính cá nhân Kiplinger's Janet Bodnar nói rằng cho trẻ tiền tiêu vặt là phương pháp tốt nhất để dạy trẻ học cách quản lý tiền bạc. Kỹ năng tài chính đã trở thành một bộ phận quan trọng trong kỹ năng sinh tồn của con người. Vì thế, làm thế nào để giúp trẻ biết cách sử dụng tốt nhất, hợp lý nhất số tiền tiêu vặt là việc mà các bậc phụ huynh không nên xem nhẹ. Tiền tiêu vặt dùng để đáp ứng những nhu cầu chính đáng. Hãy cho trẻ quyền quản lý tiền tiêu vặt cá nhân. Hướng dẫn cho trẻ cách chi tiêu hợp lý. Các ông bố phải lấy mình làm gương để trẻ học theo. Bồi dưỡng kỹ năng tài chính từ tiền mừng tuổi. Tiền mừng tuổi còn gọi là tiền lì xì. Đây là một phong tục trong dịp Tết cổ truyền của người Việt Nam. Người Việt Nam rất thích màu đỏ, vì màu đỏ tượng trưng cho sức sống, niềm vui và sự may mắn. Tết cổ truyền đến, người lớn sẽ chuẩn bị tiền mừng tuổi cho trẻ. Vì theo quan niệm dân gian, tiền mừng tuổi có thể xua đuổi quỷ dữ, mang lại may mắn, bình an. Tiền giấy mừng tuổi thường được người lớn bỏ vào trong phong bao màu đỏ rồi mừng cho trẻ. Tiền mừng tuổi được đưa khi chúc Tết đầu năm hoặc vào đêm giao thừa. Xét nguồn gốc của tiền mừng tuổi, nó được coi như một lời chúc tốt đẹp mà cha mẹ dành tặng cho con cháu. Cũng là một hình thức biểu đạt tình thân. Nhưng qua dịp Tết, phải xử lý thế nào với số tiền mừng tuổi của trẻ lại trở thành vấn đề khó khăn khiến các bậc phụ huynh thấy khó xử. Từ trước đến nay, tiền mừng tuổi hầu hết đều do bố mẹ quản lý. Dù có gửi vào tài khoản ngân hàng hay chuyển vào thẻ tín dụng thì thực chất vẫn là của bố mẹ. Vì vậy, số tiền đó trên danh nghĩa là của trẻ, nhưng thực chất, trẻ chỉ có rất ít, thậm chí là không một chút quyền hạn nào đối với số tiền đó. Lý do để cha mẹ làm như vậy thông thường là trẻ con không biết tiêu tiền, sợ trẻ chi tiêu lung tung. Vì thế, cách làm này của cha mẹ rõ ràng là có lý. Trẻ con không biết tiêu tiền, đây là một vấn đề, nhưng lấy việc đó để tước đoạt cơ hội tiêu tiền của trẻ lại là việc làm không thỏa đáng của cha mẹ. Nếu muốn trẻ học cách tiêu tiền, đầu tiên phải tạo cơ hội cho trẻ tiếp xúc với chi tiêu. Nếu không, vấn đề này mãi mãi không giải quyết được. Lấy lý do trẻ không biết gì, nên không được tiêu tiền, trẻ sẽ không có cơ hội tiếp xúc thực tế. Sau này sẽ không biết đến chi tiêu, vẫn mãi là không biết tiêu tiền. Trẻ cảm thấy nhu cầu tiêu tiền chính đáng bị bố mẹ kìm hãm, sẽ nảy sinh cảm giác bất công và như bị lừa dối. Từ đó dẫn đến kiểu tâm lý phản kháng. Một khi có tiền, là sẽ tiêu tiền linh tinh, hoang phí. Tuy nhiên, chỉ cần trải qua một giai đoạn thực tiễn và rèn luyện, là trẻ có thể biết tiêu tiền. Giống như muốn học bơi, nhất định phải nhảy xuống nước. Cho nên, đối với việc quản lý tiền mừng tuổi của trẻ, các ông bố nên cố gắng đồng tốt vai trò người hướng dẫn, trao lại toàn quyền quản lý tiền mừng tuổi cho chúng. Cần lưu ý là không nên tỏ thái độ thờ ơ, mặc cho trẻ tự giải quyết, cũng không nên độc đoán, bắt trẻ làm theo ý mình. Hãy gợi ý cho trẻ những phương pháp sử dụng tiền mừng tuổi một cách hợp lý và khoa học. Phan Tuyết đang học lớp 10. Đợt Tết vừa rồi, cô bé được hơn 1 triệu đồng tiền mừng tuổi. Ngoài ra, còn có thêm số tiền mừng tuổi 2 triệu đồng tích góp từ mấy năm trước. Tất cả đều do cô bé tự quản lý. Phan Tuyết gửi toàn bộ số tiền này vào ngân hàng, hết năm này qua năm khác để hưởng lãi suất. Cô bé luôn mong muốn số tiền mừng tuổi của mình sẽ ngày càng tăng lên, để đến lúc học đại học, sẽ đỡ được bố mẹ một phần nào đó. Dùng tiền mừng tuổi để đầu tư cũng là một cách hay để bồi dưỡng kỹ năng tài chính.
có thể gửi vào ngân hàng để tiết kiệm, để trẻ hiểu thêm về lãi suất dài kỳ và lãi suất ngắn hạn. Đồng thời, dạy trẻ thế nào là lãi suất theo năm, theo tháng. Nếu sau một năm, đến kỳ lấy lãi, hãy hướng dẫn trẻ chuyển tiếp số lãi để tăng số tiền trong tài khoản. Cứ tiếp tục như vậy, số tiền tiết kiệm trong ngân hàng sẽ giống như quả cầu tuyết, càng lăn càng lớn. Cha mẹ hãy khuyến khích trẻ làm như vậy, để giúp trẻ hình thành thói quen tiết kiệm. Điều này vô cùng có lợi đối với vấn đề tài chính của trẻ sau này. Nếu khoản tiền mừng tuổi khá lớn, ngoài việc gửi vào ngân hàng, vẫn có thể tính toán kỹ lưỡng hơn một chút. Lựa chọn các hình thức tài chính giúp làm tăng nhanh giá trị, chẳng hạn như mua cổ phiếu, trái phiếu, đóng góp quỹ vốn. Xét về độ ổn định trong đầu tư, dùng tiền mừng tuổi để đóng góp quỹ vốn là thích hợp nhất trong việc dùng tiền sinh ra tiền. Hãy quan sát tình trạng thực tế của trẻ. Lập ra kế hoạch sử dụng tiền mừng tuổi một cách cụ thể căn cứ theo tiêu chuẩn 5/3/2. 1. Lấy 20% số tiền mừng tuổi dành cho những việc ngắn hạn, để tiền mặt hoặc gửi vào thẻ rút tiền. Số tiền này sẽ do trẻ tự quản lý, dùng để chi trả các khoản thường ngày. 2. 30% số tiền mừng tuổi dành cho những kế hoạch có quy mô tương đối, chẳng hạn như đi du lịch, mua máy tính. Có thể căn cứ vào thời gian thực hiện kế hoạch để tranh thủ gửi vào ngân hàng, giúp tăng thêm lãi suất cho khoản tiền. 3. 50% còn lại của khoản tiền mừng tuổi dùng cho các dự định lớn, có thể tích lũy để dành đến khi trẻ vào đại học, hoặc mua bảo hiểm. Số tiền này có thể thông qua các quỹ đầu tư và mua các mặt hàng tài chính để quản lý. Đối với trẻ, tiền mừng tuổi chính là khoản thu nhập lớn nhất trong một năm. Nếu để trẻ tùy ý sử dụng, rất dễ dẫn đến căn bệnh tiêu tiền vung tay quá chán. Cho nên, nếu để trẻ quản lý số tiền mừng tuổi, các bậc phụ huynh cần phải hết sức chú ý, hạn chế tối đa thói chi tiêu mù quáng, tránh để trẻ hình thành kiểu tâm lý phản khăng. Cho trẻ quản lý tiền mừng tuổi không phải là giao chứng cho ác, mà là một cách giáo dục trẻ về quản lý tài chính, đồng thời là cơ hội để bồi dưỡng kỹ năng tài chính cho trẻ. Tiền mừng tuổi cho trẻ là một hình thức biểu đạt tình thân. Hãy để trẻ tự quản lý tiền mừng tuổi của mình. Dùng tiền mừng tuổi để đầu tư. Xác lập rõ ràng những kế hoạch sử dụng tiền mừng tuổi. Để trẻ học cách lập kế hoạch chi tiêu. Đối với trẻ, bồi dưỡng ý thức tiết kiệm từ khi còn nhỏ vừa là một kỹ năng sống, lại vừa là một việc tốt. Nó đòi hỏi sự phối hợp ăn ý giữa phụ huynh và nhà trường. Ở nước Bỉ, các trường từ tiểu học đã bắt đầu triển khai dạy các môn học chuyên ngành, dạy trẻ hiểu các công việc của người thành niên, thế nào là tiền công lao động, làm thế nào để phân biệt hàng hóa và giá cả. Đồng thời, hướng dẫn cho trẻ hiểu mối quan hệ giữa người tiêu dùng với quảng cáo trên các phương tiện truyền thông đại chúng, hiểu được sự ảnh hưởng của các mẫu quảng cáo đối với người tiêu dùng. Ngoài ra, trường học thường xuyên có các buổi nói chuyện với bọn trẻ, với các nội dung như không phải cuộc sống của ai cũng giống nhau. Có người giàu, người nghèo, người đủ ăn đủ mặc và cả những người ăn không no, mặc không ấm. Điều đó cảnh báo chúng ta phải biết tích lũy, tiết kiệm. Nếu như nói, giáo dục trong nhà trường chỉ là trên lý thuyết, thì hành động của cha mẹ lại có tác dụng thay đổi một cách rất tự nhiên đối với trẻ. Cách làm của các bậc phụ huynh ở Bỉ trên phương diện này vô cùng cẩn thận. Trước khi tiêu tiền, họ luôn lập ra kế hoạch chi tiêu và nói cho trẻ biết tiêu vào việc gì, tiêu như thế nào. Cũng như vậy, khi cho trẻ tiền tiêu vặt, cha mẹ sẽ đề nghị trẻ để ra một phần, rồi giúp trẻ lập ra mục tiêu chi tiêu có kế hoạch. Dưới sự hướng dẫn của các ông bố, rất nhiều trẻ có thể hiểu được cuộc sống cần phải có tính toán kỹ lưỡng, lúc nào cũng phải dự trù một khoản tiền phụ để phòng rủi ro. Mọi người đều biết rõ tầm quan trọng của mục tiêu tài chính, nhưng rất ít người thực hiện được điều đó. Nguyên nhân chính là do không xác lập ra các kế hoạch tài chính cụ thể. Mỗi người buộc phải thực hiện một kế hoạch tài chính lâu dài, phù hợp với tình hình bản thân. Chỉ có cách lên kế hoạch hợp lý mới có thể biến lý tưởng thành hành động. Nhưng, phía sau kế hoạch lâu dài đó, phải đưa ra các kế hoạch chi tiêu hợp lý trong cuộc sống hàng ngày. Điều này là rất quan trọng. Bất kể là trẻ tự đi mua sắm hay cha mẹ dẫn đi cùng, thì việc trước tiên cần làm là phải sắp xếp kế hoạch chi tiêu từ khi ở nhà.
đưa ra các kế hoạch nghiêm túc mới có thể giảm tối đa các khoản chi tiêu phát sinh không hợp lý. Từ đó, dồn số tiền thừa vào một khoản cho những mục tiêu tiếp theo. Quản lý tài chính thực sự đơn giản như vậy đó. Khi xác lập mục tiêu, sẽ định ra kỳ hạn thích hợp. Bạn có thể chia mục tiêu của mình thành mục tiêu ngắn hạn hoặc mục tiêu dài hạn, rồi từng bước đi theo hướng đã định. Cuối cùng, nhất định sẽ thực hiện được mục tiêu. Đặt ra kế hoạch chi tiêu chính là một phần quan trọng trong phần mục tiêu ngắn hạn của bạn. Cha mẹ của Hồng Minh cho cậu bé tiền tiêu vặt từ khi cậu bé bắt đầu đi học. Có lúc là mười mấy nghìn, có lúc là mấy chục nghìn. Hồng Minh dùng tiền tiêu vặt để mua những gì mình thích. Chồng thấy cái gì là mua cái đó. Chi tiêu rất tùy tiện. Khi tiêu hết tiền lại xin thêm cha mẹ. Có điều, cha mẹ Hồng Minh từ trước đến nay chưa bao giờ từ chối việc cậu bé xin tiền. Kết quả là khoản tiền tiêu vặt cho Hồng Minh ngày càng nhiều, còn cậu bé ngày càng không biết kiềm chế trong chi tiêu. Cuối năm, cả gia đình dọn dẹp chuẩn bị đón năm mới. Lúc lau dọn ngăn kéo, gầm giường, giỏ sách của Hồng Minh, mẹ cậu bé phát hiện thấy một đống đồ chơi. Nào là siêu nhân, mặt nạ, súng nhựa, còn có cả mô hình sọ người ghê rợn. Nhìn thấy đống đồ chơi của chính mình, Hồng Minh tự nghĩ mấy thứ này đều do mình mua ư. Sao mình chẳng thích cái nào vậy? Hóa ra trong gần một năm vừa rồi, toàn bộ tiền tiêu vặt của mình chỉ đổ vào đống rác đó. Hồng Minh cảm thấy hối hận, nhưng giờ đã không kịp. Đồng thời, cha mẹ cậu bé lúc này cũng bắt đầu nhận ra rằng, từ xưa đến nay, họ chưa từng có bất kỳ yêu cầu nào đối với việc chi tiêu của con cái, cũng không biết rõ con cần tiền để mua những gì. Lần đầu tiên dùng số tiền để mua những sản phẩm mà mình yêu thích. Đối với mỗi đứa trẻ, đây giống như một trải nghiệm thần kỳ. Chính điều thần kỳ này mang lại cảm giác thỏa mãn, làm trẻ không ngừng mang tiền đi mua sản phẩm. Do thiếu kinh nghiệm, nên trẻ rất khó tự kiềm chế bản thân. Nếu cha mẹ dùng các biện pháp cương quyết hay là bạo lực để hạn chế sự chi tiêu, sẽ làm ảnh hưởng đến nội tâm và tâm lý lãnh mạnh của trẻ. Dùng hành động tăng hay giảm tiền tiêu vặt để đạt mục đích cũng không phải là cách giáo dục hiệu quả. Quan trọng hơn là cha mẹ hãy dựa vào những thực tế trong cuộc sống hàng ngày, hướng dẫn trẻ cách tiết kiệm và chi tiêu thông minh. Tránh thói tiêu tiền hoang phí, đặt ra kế hoạch chi tiêu thích hợp, quản lý chặt chẽ là những điều vô cùng quan trọng, đồng thời cũng là những biện pháp rất có hiệu quả. Đối với trẻ, kế hoạch chi tiêu không cần phải quá chi tiết nhỏ nhặt, cần đơn giản, dễ hiểu và dễ thực hiện. Đương nhiên, cũng phải để trẻ hiểu rằng, cái gọi là kế hoạch chi tiêu không phải là cấm trẻ mua đồ, mà là phân loại theo tầm quan trọng của tất cả những thứ muốn mua. Rồi căn cứ theo tình hình thực tế, xem xét ưu tiên mua cái gì trước, cái gì sau, mua theo trình tự đã sắp xếp. Ngoài ra, thông qua kế hoạch chi tiêu, tìm ra những khoản không cần thiết. Trong lúc lập kế hoạch chi tiêu, có thể tuân theo vài bước làm sau đây. 1. Liệt kê ra toàn bộ khoản thu nhập của trẻ trong một tuần. Trong đó tiền tiêu vặt và tiền làm thêm gần như là những khoản thu nhập cố định. 2. Liệt kê ra những khoản cần trị trong một tuần. Ví dụ như mua dụng cụ học tập, trả tiền ăn trưa, tiền xe buýt. 3. Liệt kê ra toàn bộ những thứ cần mua trong thời gian gần. 4. Trong danh sách những thứ cần mua, phim xem cái nào là cần thiết mua trước, cái nào có thể mua sau. Sau đó, lại căn cứ vào khoản thu nhập, xem xét cái nào có thể mua ngay lập tức, cái nào cần tiết kiệm tiền để mua. 5. Tính toán lại một lần. Sau khi trích ra khoản chi tiêu cần thiết từ phần thu nhập tiết kiệm, số còn lại chính là khoản quỹ chi tiêu có thể tự chi dùng. Căn cứ xem khoản quỹ này được bao nhiêu. Hãy mua những thứ cần thiết trong khả năng của mình trước, sau đó mới xét đến những thứ cần mua khác. Cuối cùng là những thứ chưa thực sự cần thiết. Kế hoạch chi tiêu chỉ cần đơn giản như vậy. Dù số tiền hàng tuần trẻ có được tuy ít, nhưng vẫn cần lên kế hoạch chi tiêu. Ít nhất, nó có thể giúp trẻ biết cách quản lý chi tiêu từ khi còn nhỏ. Ngoài ra, trong lúc đi mua sắm theo thứ tự đã định, trẻ sẽ dần phát hiện thấy những khoản chi không cần thiết. Từ đó có thể lập mục tiêu tiết kiệm, đồng thời học được cách phân tích tỉ mỉ đối với tình hình tài chính của bản thân. Khi bắt đầu triển khai kế hoạch tài chính,
Các bậc cha mẹ nên chú ý theo dõi. Trong tháng đầu tiên, hãy ghi chép lại cụ thể từng khoản chi tiêu của trẻ. Nên theo dõi liên tục trong 3 tháng liên tiếp là tốt nhất. Làm như vậy để trẻ biết rõ đã tiêu tiền vào việc gì, khoản nào là cần thiết, khoản nào là cần tiết kiệm. Sau một thời gian, trẻ sẽ hình thành thói quen chi tiêu hợp lý. Điều này mới là mấu chốt quan trọng trong lĩnh vực quản lý tài chính. Vào thế kỷ thứ 19, một thương nhân người Do Thái đã viết ra giấy những nguyên tắc tài chính rồi bỏ vào trong túi tiền. Mỗi khi cần dùng tiền, ông ta lại mở túi đọc một lượt các nguyên tắc tài chính này, rồi mới quyết định có nên tiêu tiền hay không. Đây chính là 10 nguyên tắc vàng trong tài chính đã được lưu truyền bao lâu nay ở khu vực Âu Mỹ. Nguyên tắc thứ 2 trong đó nói rằng cuộc sống cần phải có dự toán. Nếu chi tiêu không biết kiềm chế, không có kế hoạch, thu nhập không đáp ứng đủ nhu cầu chi tiêu, tài chính ắt sẽ bị phá sản. Trong cuốn Việc kinh doanh của người Do Thái cũng viết rằng dự toán không giống chiếc áo bó chặt vào người. Dự toán như một tấm bản đồ, là một phương pháp khoa học. Chính nó sẽ giúp bạn lập kế hoạch sử dụng tài chính, giúp bạn dùng nguồn thu nhập có hạn để tận hưởng cuộc sống tuyệt vời nhất. Cứ mỗi tối, tỷ phú giàu mỏ Rockefeller lại ngồi tính toán số sách, sau khi ghi rõ rằng từng đồng đã tiêu như thế nào, rồi mới lên giường đi ngủ. Nếu con cái chúng ta biết được cách quản lý và lên kế hoạch tài chính cho bản thân, chúng hoàn toàn có thể trở thành những chuyên gia kinh doanh. Điều này như một động lực hỗ trợ cho tương lai, bởi vì điều khiển được tiền bạc cũng là một phần rất quan trọng trong kỹ năng tài chính. Khoản tiền không được tiêu nhất quyết không đụng vào. Đây là cách nắm bắt tài chính đơn giản nhất. Như vậy, bắt đầu từ bây giờ, hãy để trẻ học được cách dự toán cho tương lai của chính mình. Đưa ra kế hoạch để kìm hãm thói chi tiêu hoang phí. Kế hoạch chi tiêu là điểm xuất phát trong quản lý tài chính. Kế hoạch chi tiêu chỉ cần đơn giản, dễ nắm bắt và vận dụng. Kế hoạch có thành công hay không nằm ở việc thực hiện và lòng kiên trì. Dạy trẻ một số kỹ xảo trong chi tiêu. Trước kia, mỗi lần đi mua đồ dùng học tập, Đinh Văn chỉ chú ý nhìn bề ngoài của sản phẩm. Ví dụ như cậu bé rất thích thú các hình vẽ ngộ nghĩnh in trên thân cây bút, hay các con vật đáng yêu ở đầu chiếc bút chì. Tất nhiên là mua những thứ này sẽ tốn tiền hơn so với các cây bút bình thường khác. Mẹ của Đinh Văn là người nắm rõ tình hình thị trường, nên đã đưa ra gợi ý, ở nhà, con đã có rất nhiều đồ chơi hình động vật rồi. Với số tiền như vậy, một là con chỉ mua một chiếc bút có hình chú gấu này, hai là mua thêm được 3 chiếc bút loại khác. Đinh Văn nghe theo sự gợi ý của mẹ, lựa chọn luôn cách thứ hai. Thông qua cách gợi ý của mẹ, Đinh Văn đã biết chú ý vào công dụng của sản phẩm khi mua đồ, đồng thời biết cách so sánh giá thành giữa những mặt hàng khác nhau. Bây giờ, khi mua bất cứ thứ gì, dù không có mẹ đi cùng, Đinh Văn vẫn nhớ đến cách của mẹ, cũng một số tiền như vậy nhưng mua được nhiều thứ chẳng phải tốt hơn sao. Hai cái này mặc dù trông bề ngoài khác nhau nhưng tính năng, chất lượng lại như nhau. Tất nhiên phải chọn cái rẻ hơn. Từ bài học của mẹ, những thứ Đinh Văn mua về sau này đều có giá rẻ, chất lượng cũng không tồi. Cùng với sự phát triển, việc mua sắm của trẻ cũng ngày một tăng. Để giúp trẻ bồi dưỡng được thói quen chi tiêu hợp lý, lúc này, các ông bố nên bắt đầu hướng dẫn cách chi tiêu cho trẻ, dạy trẻ một số kỹ năng tiêu dùng cơ bản và cần thiết. Với đại đa số người tiêu dùng, lựa chọn sản phẩm chất lượng tốt, giá thành rẻ là nguyên tắc hàng đầu. Vì thế, khi đi mua sắm, làm sao để chi ít tiền mà mua được những thứ mình cần với chất lượng và giá cả tốt nhất, chính là kỹ năng tiêu dùng đầu tiên mà trẻ phải học được. Có thể trẻ sẽ không hiểu được hết hàm ý của chữ mặt hàng ngon bổ rẻ, nên các ông bố hãy giải thích đơn giản cho trẻ rằng cái gọi là ngon, bổ, rẻ chính là những mặt hàng có giá rẻ nhất mà chất lượng lại tốt nhất. Cũng nên để trẻ biết rằng tuân theo nguyên tắc ngon bổ, rẻ trong tiêu dùng, mục đích không đơn thuần chỉ là tiết kiệm tiền, mà còn là cự tuyệt với việc chi tiêu không hợp lý, mù quáng, để mỗi đồng tiền đều được dùng đúng vào những lúc cần thiết. Học cách so sánh cũng giúp trẻ rèn luyện tư duy và xây dựng lập trường cho bản thân. Lúc Ngọc Trân mới biết nói, có người đã hỏi cô bé rằng cháu thích xem chương trình nào nhất. Cô bé trả lời, xem quảng cáo ạ. Ngọc Trân đặc biệt bị thu hút bởi những hình ảnh sống động trong các mẫu quảng cáo. Cô bé còn học được rất nhiều những thuật ngữ trong quảng cáo.
Mẹ cô bé nói rằng cứ trên quảng cáo có cái gì là cô bé muốn có cái đó. Lần nào nó cũng muốn tôi mua cho. Bây giờ, trong nhà đã đầy ắp các loại như sữa, dinh dưỡng, sữa chua, nước hoa quả, nước ngọt, như trên TV người ta quảng cáo. Cũng giống như bao đứa trẻ khác, Ngọc Trân luôn cảm thấy cuộc sống ngoài đời giống như trong quảng cáo. Đối với trẻ, mọi thứ nói trên TV đều là đúng. Vì vậy, có thể nói, xem quá nhiều quảng cáo sẽ làm nhiễu loạn nhu cầu tiêu dùng bình thường của trẻ. Một số trẻ lại thi nhau thích bắt chước giống như quảng cáo, chạy theo phong cách của các ca sĩ, diễn viên trên TV, theo đuổi những thứ xa xỉ một cách mù quáng. Tất cả điều đó đều là những hành vi tiêu dùng không lý trí. Cho nên, không để trẻ học theo quảng cáo là điều mà các ông bố cần dạy trẻ. Quảng cáo có thể đáp ứng được mong muốn tiêu dùng của trẻ, nhưng trẻ lại hoàn toàn tin tưởng vào những thứ trên TV. Trong quá trình tiêu dùng, không nên quá tin tưởng vào nội dung của quảng cáo. Phải dựa vào nhu cầu thực tế của bản thân và chất lượng sản phẩm để quyết định có nên mua hay không. Người Trung Quốc có câu chỉ có mua lầm chứ không có bản lầm. Bất kể nhà sản xuất nào cũng có thể giảm giá thành để bản chạy các sản phẩm của mình. Nhưng mục đích của việc làm đó chỉ là thủ đoạn nhằm thúc đẩy tiêu dùng mà thôi. Dù hàng hóa có giảm đến cỡ nào, thì nhà sản xuất vẫn thu được lợi nhuận. Không thể bị thua lỗ, còn các thông tin về giảm giá, khuyến mãi lại luôn thu hút được sự quan tâm của người tiêu dùng, làm mọi người không để ý đến chất lượng và giá thành của sản phẩm. Đặc biệt, đối với các mặt hàng thực phẩm, loại mặt hàng chỉ có một thời gian bảo quản nhất định, thì một số siêu thị lại giảm giá để bán cho nhanh. Nếu tham rẻ mà mua quá nhiều, ăn không hết sẽ biến thành hàng bị ô nhiễm, vừa ảnh hưởng đến sức khỏe, vừa lãng phí tiền bạc. Cho nên, các ông bố một mặt phải dạy trẻ biết cách tận dụng cơ hội giảm giá ở cửa hàng, mặt khác phải biết phân tích các thông tin khuyến mãi, để tránh bị rơi vào hố bẫy của những chương trình khuyến mại giả. Năm ngoái, con trai ông Khang trông thấy một đôi giày thể thao được bày bán trong một cửa hàng trên phố. Cậu bé liên tục đòi bố phải mua cho mình, nhưng không được bố đáp ứng. Sau dịp Tết cổ truyền, cậu cầm toàn bộ tiền mừng tuổi, vội vàng chạy đến cửa hàng mua đôi giày mà mình thích. Nhưng chỉ sau một thời gian ngắn, bố không thấy cậu xỏ chân vào đôi giày đó nữa. Nguyên nhân đơn giản là có bạn học nói rằng đôi giày của cậu chồng không hợp mốt. 70% trẻ mua sắm đều do cảm tính. Đây cũng là một trong những sai lầm mà bọn trẻ thường xuyên mắc phải. Khi trông thấy món đồ muốn mua, ngay lập tức phải mua bằng được. Chẳng bao lâu sau đã thấy chặn sản phẩm đó, rồi hối hận là mình đã không suy tính trước khi mua. Vì vậy, ngoài những điều nói trên, các ông bố khi bồi dưỡng kỹ năng tiêu dùng cho trẻ, nên chú ý dạy trẻ cách so sánh hàng hóa và biết trả giá. Cố gắng dạy trẻ mua được sản phẩm cần thiết với số tiền bỏ ra là thấp nhất. Lựa chọn những mặt hàng ngon bổ rẻ. Quảng cáo chỉ dùng để tham khảo. Cảnh giác với chiêu trò giảm giá của các nhà sản xuất. Phải biết so sánh và trả giá sản phẩm. Hãy tạo ra cuộc sống giàu có cho trẻ. Có lẽ, rất nhiều người trong chúng ta ngưỡng mộ Rockefeller, người đàn ông giàu nhất thế giới, là người đầu tiên có 1 tỷ đô la. Cuộc đời của ông đã trở thành một câu đố cho cả thế giới. May mắn là trong vài năm gần đây, cuốn tự thuật dày 1.700 trang của Rockefeller được công bố, đã giúp chúng ta hiểu rõ thêm về con người ông. Hóa ra, ông vua dầu mỏ một thời này là một người khá giản dị, tiết kiệm và hòa nhã. Làm thế nào để cậu thiếu niên nhà nghèo Rockefeller trở thành một ông vua dầu mỏ lẫy lũng thế giới? Sự thay đổi ấy không có gì là bất ngờ cả. Trong 16 điều nổi bật về quản lý tài chính mà ông viết, có một điều, hãy học số học ngay từ khi còn nhỏ. Rockefeller vẫn luôn gìn giữ cuốn sổ ghi chép từ khi ông mới 10 mấy tuổi. Trong cuốn sổ nhỏ đó, ông viết tất cả các con số cần chi tiêu trong cuộc sống. Dù nhiều dù ít cũng ghi ra, rồi xem xét lại tỉ mỉ. Dần dần hình thành nên sự nhạy cảm với các con số. Nhận biết các con số đã trở thành sở trường của Rockefeller. Đó cũng là một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến sự thành công của ông sau này. Dù mai sau bạn có để lại cho con bao nhiêu tài sản, nhưng nếu bản thân trẻ không thể nắm bắt được những kiến thức về tài chính, thì tất cả của cải bạn để lại cũng rất dễ tan biến.
Ngày càng có nhiều cha mẹ nhận biết được việc bồi dưỡng kỹ năng tài chính cho trẻ là quan trọng. Nhưng phải bồi dưỡng trẻ thế nào mới là đúng? Có lẽ, chúng ta từng biết đến câu này, cho trẻ cá không bằng cho chúng cần câu cá. Hãy để trẻ hiểu về tài chính, thông qua các bài học thực tế về đầu tư để nâng cao giá trị tài sản. Vì thế, bồi dưỡng cho trẻ những quan niệm tài chính đúng đắn từ khi còn nhỏ chính là cách tạo cho trẻ một cuộc sống giàu có sau này. Trong tất cả những kỹ năng về tài chính, xây dựng sự nhạy cảm đối với các con số có ý nghĩa quan trọng hơn cả. Trong cuộc sống xung quanh chúng ta, ở đâu cũng có khái niệm về số học. Chúng ta phải để trẻ học được cách điều khiển chúng. Điều này liên quan đến sự tích lũy tài sản của trẻ sau này. Học số học, nghiên cứu số học, nắm bắt số học sẽ giúp trẻ nhanh chóng tính toán được giá trị thời gian của tiền bạc, cũng dạy trẻ cách để tích lũy được nhiều của cải nhất. Bồi dưỡng sự nhạy cảm của trẻ đối với các con số không chỉ là dạy trẻ biết đếm, biết cộng trừ nhân chia. Cái gọi là tính nhạy cảm với số học ở đây nhằm chỉ cách dùng số học để tư duy, để làm việc một cách dễ dàng, đồng thời hiểu rõ được mối quan hệ giữa những con số với nhau. Phải giúp trẻ nâng cao tính nhạy cảm với số học, biết cách kết hợp số học với các hoạt động thường ngày. Chẳng hạn, cho trẻ chơi trò chơi liên quan đến điện toán, để trẻ làm quen với hình dạng các con số. Khi đi trên đường, dạy trẻ cách phân biệt số xe. Trong lúc mua sắm, hãy cho trẻ tập tính toán giá cả. Tóm lại, có rất nhiều cách để bồi dưỡng cho trẻ. Nhà toán học vĩ đại Gauss do từ nhỏ đã được cha dạy về các công thức toán học, nên năm lên 4 tuổi, ông đã giúp cha làm các phép tính toán. Matthew House, 34 tuổi, là phó giám đốc cao cấp của công ty bao bì Am, Mỹ. Đây là một công ty sản xuất bao bì lớn ở Milwaukee. Khi nhớ về tuổi thơ của mình, ông nói, cha tôi luôn nói với tôi rằng, trong cuộc sống, nếu con muốn đạt được thứ gì, con nhất định phải nỗ lực làm việc. Công việc hồi còn trẻ của Matthew House chủ yếu là sửa chữa máy cắt cỏ, xe cần tuyết cùng với một số công việc khác. Lên 9 tuổi, ông bắt đầu tìm thấy công việc đầu tiên trên nông trường gần nhà, đó là tắm và cho bò ăn. Ông bày tỏ ngay từ hồi còn nhỏ, những thứ mà tôi muốn mua, từ chiếc cần câu cá hay đôi giày trượt tuyết, thậm chí là cả một chiếc xe, đều là do tôi cố gắng lao động để có được chúng. Matthew còn nói, cha tối, ông Howard là chủ tịch kiêm người sáng lập ra công ty. Ông luôn dạy tôi một điều rằng, tiền rất quan trọng. Việc xác lập mục tiêu tài chính cho mình cũng rất quan trọng, nhưng phải dựa vào sức lực của bản thân để đạt được mới là điều quan trọng nhất. Một cuộc điều tra cho thấy, có những người cả đời luôn sống trong nghèo đói. Một trong những nguyên nhân chủ yếu đó là họ không bao giờ đưa ra mục tiêu phấn đấu trở thành người giàu có. Giống như con thuyền không xác định được hướng đi, nên khi gió thổi chiều nào, thuyền sẽ bị đẩy theo chiều đó. Vì vậy, với việc bồi dưỡng kỹ năng tài chính cho trẻ, cần bắt đầu việc xây dựng các mục tiêu. Khi trẻ bắt đầu được cho tiền tiêu vặt cá nhân, các ông bố có thể dạy trẻ cách kiểm tra định kỳ xem mình tiết kiệm được bao nhiêu tiền. Bố mẹ cùng tính toán với trẻ, rồi ghi chép lại để theo dõi. Khi trẻ biết về toán và học được những phép tính cộng trừ cơ bản, hãy tặng cho trẻ một cuốn sổ, dạy trẻ cách ghi chép theo dõi chi tiêu. Thông qua việc phân tích các khoản chi tiêu để đưa ra những mục tiêu tài chính hợp lý. Không có mục tiêu thì không có kế hoạch. Xác lập mục tiêu tài chính. Mục đích là để trẻ nhìn thấy rõ hành động tài chính của bản thân, từ đó thúc đẩy khả năng quản lý tài chính của chúng. Tuy nhiên, khi xác lập mục tiêu tài chính, trẻ trước hết phải biết phân biệt giữa mục tiêu và nguyện vọng. Nguyện vọng là những mơ ước trong cuộc sống. Đôi khi là thật, đôi khi là không. Còn mục tiêu tài chính có hai tính năng, có thể cân đo, kết quả của mục tiêu có thể dùng tiền để tính toán chính xác, và có tính thời gian, đưa ra thời gian để thực hiện mục tiêu. Ví dụ, tôi muốn đến cuối năm phải có được 100 triệu đồng. Tôi muốn sau một năm có thể mua được một chiếc xe ô tô của hãng Giant. Đây đều là những mục tiêu tài chính cụ thể. Khi hướng dẫn trẻ xây dựng mục tiêu tài chính, phải biết vận dụng với thực tiễn. Không nên quá mơ hồ, khó hiểu. Những thứ mà trẻ muốn mua chắc chắn là rất nhiều. Vì vậy, bố mẹ hãy giúp trẻ sàng lọc mục tiêu thích hợp nhất. Cuối cùng, hãy phân tích tỉ mỉ cùng trẻ về những mục tiêu tài chính này, liệt kê các bước thực hiện. Sau đó,
Định ra kế hoạch nhỏ trong từng tháng và hoàn thành mục tiêu. Chẳng hạn như đặt ra định mức mỗi tháng phải để dành ra bao nhiêu tiền, vì muốn đạt được mục tiêu cần có những kế hoạch cụ thể. Nếu cha mẹ bạn đã từng trải qua thời kỳ khủng hoảng, thì trong quá trình giáo dục con cái, sẽ luôn đề cập đến tiền. Thomas Robert, 51 tuổi nói vậy. Ông là người thừa kế đời thứ tư của nhà xuất bản thủ phủ Pierre, thuộc tiểu bang Nam Dakota, nước Mỹ. Cha của Thomas Robert, ông Godfrey, 84 tuổi đã dạy Robert về nghiệp vụ doanh nghiệp và tài chính cá nhân. Robert nói rằng, cha của ông chỉ vay tiền đúng một lần để mua một khu resort, còn toàn bộ những thứ khác đều do ông tiết kiệm để mua chúng. Khi còn nhỏ, Robert nói rằng ông nhận được rất nhiều sự giúp đỡ từ phía gia đình. Nhưng từ khi còn học trung học, cứ bắt đầu vào dịp nghỉ hè, là Robert đã tự đi làm thêm, chăm chỉ tiết kiệm tiền. Năm 17 tuổi, Thomas Robert muốn mua một chiếc xe cổ, hiệu Pontiac Lemons đời 1965, có giá $600. Sau khi thương lượng, giá chỉ còn $400. Robert đã hỏi vay cha $400 để mua được chiếc xe cổ đó. Nhưng mỗi tuần ông phải trả cho cha $50. Cha đã dạy tôi một bài học rất có ý nghĩa. Robert nói vậy. Chỉ có lao động mới có thể tiết kiệm được tiền. Trong cuộc sống, đứa trẻ nào cũng muốn được sở hữu nhiều thứ, nhưng khoản tiền cá nhân lại không đủ để đáp ứng mong muốn đó. Lúc này, ngoài việc để trẻ điều chỉnh lại mục tiêu tài chính, bạn có thể áp dụng phương thức vay mượn thế chấp, cho trẻ vay một khoản tiền vừa đủ. Và tất nhiên, nếu đã là vay cũng phải yêu cầu trẻ trả cả lãi suất. Không nên nghĩ rằng cách làm trên là không có tình thân. Vì thực tế, trẻ mượn cha mẹ tiền cũng là một cách rèn luyện kỹ năng tài chính tốt. Sau này, nếu trẻ tiếp xúc với các hình thức vay mượn ngoài xã hội sẽ không còn bỡ ngỡ. Người làm cha sẽ không ai mong muốn con cái mình phải đi mượn tiền người khác, trở thành kẻ nợ nần. Nhưng chúng ta cũng không thể không công nhận rằng vay mượn tiền bạc là hình thức khá phổ biến trong đời sống hiện nay. Vì vậy, thông qua việc cho trẻ vay tiền, hãy để trẻ sớm tiếp xúc với hình thức phổ biến này. Điều đó có thể bồi dưỡng trách nhiệm và ý thức đề phòng rủi ro tài chính cho trẻ, ngay từ khi chúng còn nhỏ. Đây hẳn là một việc đang làm trong quá trình giáo dục quan niệm về tài chính cho trẻ. Giáo dục trẻ kiến thức về tài chính quan trọng hơn việc để lại một khối tài sản. Tính nhạy cảm với số học có tác dụng hỗ trợ trong quản lý tài chính. Quản lý tài sản cần phải có mục tiêu cụ thể. Vay mượn cũng là một hình thức rèn luyện kỹ năng tài chính. Các bạn thân mến, Book for Successful Life vừa gửi tới các bạn nội dung của cuốn sách Cuộc đời trẻ 99% phụ thuộc vào bố. Xin hẹn gặp lại các bạn ở nội dung của những video tiếp theo. Mong các bạn like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Chúc các bạn sẽ gặt hái nhiều thành công trong cuộc sống. Xin chào các bạn.